Nhóm Đinh Thập Tự mến chào quý ông bà và anh chị em. Xin mời mọi người nhấn nút đăng ký kênh để theo dõi những video mới đến từ chúng con. Cố ý phá hoại một nhà thờ Việt Nam. Kính thưa cộng đoàn, tại đông nam thành phố Calgary, tỉnh bang Alberta, Gia Nã Đại, một mục sư đã lo lắng sau khi nhà thờ của ông bị đốt. Tin của đài truyền hình CBC cho biết, cảnh sát đang điều tra một vụ cháy tại nhà thờ House of Prayer Alliance Church nằm tại địa chỉ 4924 Fargo Avenue, SE vào khoảng 7 giờ 20 chiều Chủ nhật. Mặc dù còn đang thu thập thêm chứng cớ, cảnh sát tin rằng có người đã cố tình đốt nhà thờ. Cảnh sát trưởng Kay Stahl cho biết các nhân viên cứu hỏa đã có thể dập tắt lửa mau chóng. Mặc dù khi đến nơi thì họ thấy nhà thờ đã bốc khói và lửa đang bừng lên khá mạnh. Họ không thấy có người trong nhà thờ khi nơi đây bị cháy. Cảnh sát trưởng nói rằng phần lớn lửa chỉ cháy ở bên ngoài tòa nhà, với một chút lửa cháy xuyên qua tường và xâm nhập bên trong. Vào trưa thứ Hai, cảnh sát viên Kurt Jacobs nói rằng mặc dù cuộc điều tra còn đang tiến hành, các bằng chứng sơ khởi cho thấy vụ cháy này không phải là một tai nạn. Tạm thời thì cảnh sát chưa có nghi can. Mục sư của nhà thờ là ông Nguyễn Thái. Ông bày tỏ sự lo lắng khi nói chuyện với đài CBC News ngày thứ Hai. Tôi không biết ai gây ra vụ cháy, tôi không biết chuyện gì đã xảy ra, mục sư Nguyễn Thái nói. Tôi cảm thấy buồn vì chúng tôi là người tị nạn từ Việt Nam. Chúng tôi đến đây với hy vọng tạo một cuộc sống mới, với một nhà thờ mới ở đây. Chúng tôi nghĩ rằng chúng tôi đang sống trong một quốc gia tốt, nhưng bây giờ tôi nghĩ chúng tôi phải cẩn thận hơn. Vụ cháy nhà thờ của người Việt tại Calgary xảy ra trong lúc nhiều nhà thờ khác trong tỉnh bang Alberta cũng như trên toàn Canada đã bị đốt hoặc bị phá hoại trong mấy tuần qua. Liên quan đến sự việc người ta khám phá những nấm mộ chôn vô danh tại những địa điểm từng là trường học nội trú do Giáo hội Công giáo điều hành. Những mộ chôn được cho là của những nạn nhân của chính sách ép buộc người bản địa phải vô đạo Thiên Chúa và sống theo văn hóa Tây phương. Từ đầu thế kỷ thứ 19 và kéo dài đến gần cuối thế kỷ thứ 20, tức là hơn 100 năm, trẻ em từ những bộ lạc người bản địa đã bị mang ra khỏi gia đình để được học hành tại những trường nội trú, để được trau dồi kiến thức theo văn hóa Tây phương. Hơn phân nửa các trường này được Giáo hội Công giáo điều hành, nhiều học sinh đã bị chuyên chở xa cả ngàn dặm và không trở về với gia đình. Vào giữa tháng 6, sau khi có tới 751 nấm mộ vô danh được tìm thấy tại một trường nội trú, Mariaville Indian Residential School, tại tỉnh bang Saskatchewan, Thủ tướng Justin Trudeau đã mau chóng lên tiếng chia buồn với tất cả các bộ lạc trên toàn quốc. Thủ tướng Trudeau nói những nấm mộ là sự nhắc nhở đáng xấu hổ về một hệ thống kỳ thị chủng tộc và bất công mà người bản địa đã phải chịu đựng và vẫn phải tiếp tục đối phó tại đất nước này. Chúng ta hãy cùng nhau công nhận sự thật đó, học hỏi từ quá khứ và cùng bước trên con đường hòa giải để xây dựng một tương lai khá hơn. Từ Vatican, Đức Giáo hoàng Francis nói rằng Ngài sẽ đến gặp các gia đình nạn nhân trước cuối năm nay. Trong khi chính quyền và giáo hội đang tìm cách xoa dịu nỗi đau thương từ quá khứ của đất nước Gia Nã Đại, số mộ vô danh vẫn đang tiếp tục được tìm thấy và tình trạng nhà thờ bị phá hoại vẫn xảy ra. Chỉ trong vùng thành phố Calgary mà thôi, có ít nhất 11 nhà thờ đã bị phá hoại, bị xịt sơn đỏ sau khi Giáo hội Công giáo tại Canada lên tiếng nhận trách nhiệm. Nhà thờ The House of Prayer của mục sư Nguyễn Thái không thuộc Giáo hội Công giáo, nhưng cũng bị đốt như một số nhà thờ khác trong vùng Calgary. Tính đến nay thì đã có hơn 1.000 nấm mộ vô danh đã được tìm thấy tại các trường nội trú, tại hai tỉnh bang British Columbia và Saskatchewan. Người ta lo ngại sẽ còn có thêm nhà thờ bị đốt, cùng lúc thêm mộ vô danh được đào lên từ một quá khứ đau buồn của quốc gia này. Xin mọi người hiệp ý cầu nguyện cho sự bình an của mọi tín hữu Kitô giáo trên toàn thế giới. Amen. Đinh Thập Tự cảm ơn quý ông bà và anh chị em đã đón xem. Xin Chúa chúc lành cho tất cả mọi người. Và đừng quên đăng ký kênh để theo dõi những video mới đến từ chúng con.